Bologna hiện đang trình diễn lối đá giàu năng lượng nhất ở Serie A. Nhắc đến họ, không thể không nói tới Italian. Có người bảo ông ấy là thiên tài chiến thuật, kẻ lại cho rằng ông ấy là một gã điên. Khi phòng ngự, họ là đội bóng quyết liệt nhất giải đấu, sẵn sàng pressing tầm cao với cường độ cực lớn. Hệ thống phòng ngự theo kiểu kèm chặt mục tiêu được vận hành nghiêm ngặt, và khi đoạt lại bóng, họ có khả năng tạo ra vô vàn cơ hội tấn công. Tuy nhiên, chỉ cần một cầu thủ mắc lỗi phòng ngự, hệ thống của họ có thể sụp đổ ngay lập tức, mang đến mối đe dọa chí mạng cho khung thành đội nhà. Lối đá đầy rủi ro của Bologna cũng thể hiện rõ ở giai đoạn triển khai bóng từ sân nhà. Các trung vệ của đội không chỉ đứng ở vị trí trung tâm hơi nhô cao, họ còn có thể dâng lên tuyến trên hoặc di chuyển ra biên, từ đó kích hoạt một chuỗi phản ứng, gần như luôn đặt đối thủ vào thế bị động trong phòng ngự. Dù vậy, việc dồn nhiều cầu thủ lên phía trước khi tấn công rõ ràng tiềm ẩn không ít rủi ro. Bologna thường bắt đầu tấn công từ tình huống phát bóng lên. Nếu có cơ hội, thủ môn có thể phất bóng dài thẳng lên tuyến trên, nhưng phần lớn thời gian, họ sẽ tổ chức tấn công từ phần sân nhà. Việc luân chuyển bóng ở tuyến dưới diễn ra đầy kiên nhẫn. Ngay cả khi đã thực hiện 4 đường chuyền, bạn vẫn thấy họ đang ở phần sân nhà. Điều này chủ yếu do đội bóng áp dụng chiến thuật đánh cao, đánh lớn, cố gắng chia cắt khối đội hình phòng ngự của đối phương thành hai mảng độc lập, trong khi các trung vệ sẽ xuất phát từ hai bên thủ môn. Khi trận đấu diễn ra, vị trí của họ thường rất phân tán, tạo ra khoảng trống mênh mông ở trung lộ cho Freuler án ngữ. Đồng thời hai hậu vệ biên cũng dâng rất cao. Lối sắp xếp ba hậu vệ cực kỳ phân tán này khiến đối phương vô cùng khó chịu, bởi điều đó buộc họ phải dồn nhiều cầu thủ lên phía trước và rất có thể rơi vào thế thua thiệt về quân số giữa các tuyến. Ngay cả khi đối phương phong tỏa được tất cả các đường chuyền, Bologna vẫn có thể tận dụng thủ môn như một điểm nhận bóng bổ sung, qua đó dễ dàng chuyển hướng bóng sang cánh khác để tiếp tục đẩy cao đội hình. Khi trung vệ chuyền bóng cho Freuler, họ ngay lập tức lao lên phía trước, trong khi hậu vệ biên sẽ lùi về bọc lót tương ứng. Điều tương tự cũng xảy ra ở cánh đối diện, khiến hậu vệ biên trở thành người tổ chức tấn công, còn trung vệ lại đóng vai trò người đẩy bóng ở trung lộ. Ở tình huống này, chúng ta thấy đôi khi hai trung vệ cùng tham gia tổ chức tấn công, có lúc trung vệ lại xuất hiện ở khu vực tiền vệ trung tâm, và đôi khi nếu thủ môn không bị đối phương pressing, gần như tất cả mọi người đều dâng lên, trong khi một tiền vệ khác như Ferguson sẽ luôn phiên lùi về hỗ trợ. Lấy ví dụ trong trận thắng 5-1 trước Lazio, họ đã tạo ra những cầu thủ tự do như thế nào thông qua việc hoán đổi vị trí đơn giản này. Đầu tiên, hậu vệ trái lùi sau nhận bóng, trung vệ giữ vị trí hơi nhô cao hơn anh ấy. Trong trường hợp này, tạo thành tình huống luân chuyển 4-3, bao gồm cả thủ môn, buộc cầu thủ theo kèm Freuler phải rời vị trí, bởi sự hoán đổi vị trí giữa hậu vệ phải và tiền vệ cánh tạo ra tình huống quá tải quân số ở biên phải. Việc Freuler di chuyển theo chiều dọc đồng nghĩa với việc giờ đây họ tạo ra tình huống 5-3. Điều này có nghĩa là trung vệ như Calafiori không bị ai kèm, có thể thoải mái nhận bóng và dâng lên khu vực giữa sân. Từ tình huống này có thể thấy, Bologna có tới 6 cầu thủ ở khu vực giữa sân và tuyến trên của Lazio. Nếu đối phương áp dụng chiến thuật phòng ngự quyết liệt hơn với các cầu thủ luân chuyển ở tuyến dưới của Bologna, thì Bologna sẽ phất bóng dài trực tiếp lên tuyến trên. Do khoảng trống lớn giữa các tuyến phòng ngự của đối phương, Bologna rất dễ giành lại quyền kiểm soát bóng. Vì vậy đối phương thường có xu hướng phòng ngự thận trọng hơn, nhường lại quyền kiểm soát bóng, sử dụng cấu trúc đội hình chặt chẽ hơn, cố gắng thu hẹp không gian ở khu vực trung lộ. Khi tấn công ở tuyến trên, đội hình tạo thành cấu trúc tương tự 3-1-3-3. Mục đích chính là dồn nhiều cầu thủ nhất có thể để áp đảo hàng thủ đối phương, tạo ra lợi thế về quân số trong tấn công. Cấu trúc đội hình này mang đến vô số lựa chọn chuyền bóng lên phía trước cho họ. Bologna không chỉ tiến lên bằng cách chuyền bóng, các cầu thủ còn tự mình dẫn bóng đột phá nhằm phá vỡ tuyến phòng ngự đầu tiên. Do có nhiều điểm nhận bóng giữa các tuyến, đối phương rất khó bịt kín tất cả các đường chuyền này. Một khi họ xâm nhập vào khoảng trống giữa hai tuyến, bóng thường được luân chuyển ra biên, bởi đã có rất nhiều cầu thủ tham gia tấn công. Các cầu thủ di chuyển vào vòng cấm bằng nhiều cách khác nhau. Ví dụ trong trận gặp Parma, đội bóng đã đẩy bóng nhanh lên phía trước và dồn nhiều cầu thủ tăng tốc băng lên, từ đó có được một cơ hội dứt điểm tốt. Cấu trúc tấn công 3-1-3-3 ở tuyến trên cho phép đội bóng nhanh chóng chuyển bóng ra biên. Do đó nhìn vào bản đồ nhiệt có thể thấy, tất cả các pha đột phá 1 chọi 1 của Bologna mùa này đều diễn ra ở biên. Những pha di chuyển liên tục theo chiều dọc này giúp họ duy trì ít nhất 3 cầu thủ trong vòng cấm. Tạt bóng là vũ khí lợi hại nhất của họ ở khu vực 1/3 cuối sân. Đội bóng có thể tạt bóng vào vòng cấm từ gần như bất kỳ khu vực nào trên sân. Nhưng như đã đề cập ở đầu video, lối tấn công quyết liệt này không phải không có nhược điểm. Một khi đội bóng chuyền hỏng, hàng phòng ngự dâng cao sẽ nhanh chóng bộc lộ điểm yếu. Điều này có thể thấy rõ trong trận đấu với Fiorentina mùa trước. Mặc dù Bologna đứng đầu về cường độ pressing và số lần cắt bóng thành công, nhưng với chiến thuật của Italian, việc vây ráp ở tuyến trên của đội bóng chỉ được phép thành công nếu họ không thể giành lại bóng bằng cách pressing tầm cao. Điều đó sẽ mang đến đòn chí mạng cho đội. Khi Bologna lùi sâu phòng ngự ở phần sân nhà, họ không cố định với cấu trúc 4-4-2 hoặc 4-1-4-1 cụ thể, mà thay đổi tùy theo cách tấn công của đối phương, khiến đối phương rất khó tìm thấy khoảng trống để khai thác. Nhìn chung, ưu điểm chính trong chiến thuật của Italian là đối phương không bao giờ có thể triển khai tấn công theo ý muốn của họ, và khi Bologna giành lại quyền kiểm soát bóng, điều đó có nghĩa là họ luôn có cầu thủ sẵn sàng nhận bóng và chuẩn bị tấn công về phía trước. Tất nhiên, lối phòng ngự này cũng có điểm yếu, bởi một khi có một cầu thủ bị đối phương vượt qua, toàn bộ hệ thống phòng ngự sẽ sụp đổ như hiệu ứng domino và tạo ra những khoảng trống lớn dễ dàng bị đối phương khai thác.